Hãy thử hình dung vào một buổi sáng tưởng chừng yên bình, khi bầu trời phía tây Đài Loan bất ngờ bùng lên bởi hàng loạt vệt lửa lao tới từ lục địa. Radar cảnh giới hú vang, hệ thống phòng không được kích hoạt, chiến đấu cơ khẩn cấp cất cánh. Ngoài khơi, đội hình tàu khu trục và tàu đổ bộ Trung Quốc siết chặt vòng vây, từng lớp máy bay nối nhau vượt qua eo biển với tốc độ không tưởng. Chỉ trong vài phút, cả hòn đảo 24 triệu dân bị đẩy vào thời khắc sinh tử. Cả thế giới lập tức đặt ra câu hỏi lạnh sống lưng. Nếu kịch bản ấy xảy ra thật, Đài Loan sẽ trụ được bao lâu? 3 ngày, 3 tuần, 3 tháng hay lâu hơn nữa? Và cái giá phải trả sẽ tàn khốc đến mức nào cho cả hai bên? Nếu bạn muốn theo dõi những phân tích quân sự sâu nhất, đừng quên nhấn đăng ký kênh Hồ Sơ Quân Giới ngay bây giờ. Trong bất kỳ cuộc xung đột nào, đặc biệt là một cuộc chiến có quy mô lớn và ảnh hưởng trực tiếp đến trật tự khu vực như xung đột Trung Quốc và Đài Loan, việc hiểu rõ tương quan lực lượng và mục tiêu chiến lược của hai bên là điều mang tính nền tảng. Để trả lời câu hỏi Đài Loan có thể trụ được bao lâu nếu Trung Quốc tấn công, người ta không thể chỉ nhìn vào số lượng vũ khí, mà phải xem xét toàn diện các yếu tố địa lý, cấu trúc quân sự, năng lực phòng thủ, sự hỗ trợ từ bên ngoài và cách mỗi bên định hình mục tiêu chiến lược của mình. Khi đặt lên bàn cân, Trung Quốc rõ ràng sở hữu một lực lượng quân sự vượt trội cả về quy mô lẫn sức mạnh tấn công, nhưng Đài Loan lại có những lợi thế không thể xem thường, đặc biệt là yếu tố phòng thủ, tinh thần dân tộc, địa hình và sự chuẩn bị cho chiến tranh trong nhiều thập kỷ. Trung Quốc trong suốt hơn 20 năm qua đã đầu tư không ngừng vào việc hiện đại hóa quân đội, biến lực lượng quân sự vốn nặng về số lượng thành một cỗ máy chiến tranh công nghệ cao. Hải quân Trung Quốc hiện được đánh giá là lớn nhất thế giới về số lượng tàu chiến, với hàng trăm tàu khu trục, tàu hộ vệ, tàu đổ bộ và tàu tên lửa. Đặc biệt, họ có các tàu khu trục Type 055 và Type 052D trang bị radar tiên tiến và tên lửa tầm xa, có khả năng khống chế một vùng biển rộng lớn. Không quân Trung Quốc sở hữu những máy bay chiến đấu hiện đại như J-20, J-16 cùng các phi đội máy bay cảnh báo sớm và máy bay ném bom H-6K có khả năng mang tên lửa hành trình tầm xa. Bên cạnh đó, lực lượng tên lửa của Trung Quốc với các dòng tên lửa đạn đạo tầm trung và tầm xa là một trong những yếu tố quan trọng nhất khiến Đài Loan phải luôn trong tư thế chuẩn bị. Những loại vũ khí này không chỉ nhằm tấn công các căn cứ trên đảo mà còn nhắm vào tàu chiến và căn cứ quân sự của Mỹ tại Nhật Bản và Guam. Tuy nhiên, sức mạnh không chỉ đến từ khả năng tấn công. Trung Quốc có một lợi thế không thể thay đổi. Địa lý, eo biển Đài Loan chỉ rộng khoảng 130 km tại điểm hẹp nhất, nghĩa là mọi hoạt động quân sự của họ đều ở ngay trước cửa nhà. Điều này làm giảm thời gian triển khai, rút ngắn đường tiếp tế và cho phép quân đội Trung Quốc duy trì cường độ tấn công trong thời gian dài. Nhưng chính khoảng cách gần này cũng mang lại rủi ro, vì bất kỳ cuộc đổ bộ nào cũng phải vượt qua vùng biển mà Đài Loan đã chuẩn bị suốt hàng thập kỷ để biến nó thành vùng chết đối với tàu chiến đối phương. Đài Loan hiểu rất rõ rằng họ không thể thắng Trung Quốc bằng cách đối đầu trực diện. Vì thế, họ xây dựng chiến lược phòng thủ dựa trên mô hình con nhím. Thay vì tìm cách duy trì một lực lượng quân sự có quy mô lớn, Đài Loan tập trung củng cố khả năng khiến đối phương phải trả giá cực đắt cho bất kỳ bước tiến nào. Các tuyến phòng thủ ngầm, các hầm chứa máy bay được đào sâu trong núi, hệ thống tên lửa chống hạm được bố trí dọc bờ biển và mạng lưới radar cảnh giới nhiều tầng là những cấu trúc cốt lõi. Đài Loan cũng đầu tư mạnh vào hệ thống phòng không hiện đại như Patriot PAC-3, Skybow và phát triển các tên lửa tầm xa có khả năng tấn công vào các sân bay, căn cứ chỉ huy của Trung Quốc trên lục địa. Tư thế phòng thủ này không nhằm giành ưu thế mà nhằm kéo dài thời gian sống còn, gây thiệt hại nặng nề cho đối phương và chờ đợi sự can thiệp của các đồng minh. Một yếu tố quan trọng khác là Đài Loan không chiến đấu một mình. Dù Mỹ không chính thức cam kết bảo vệ Đài Loan bằng hiệp ước, nhưng những tuyên bố chính trị và các gói hỗ trợ lớn bằng vũ khí, cùng sự hiện diện quân sự mạnh mẽ của Mỹ tại Nhật Bản và Guam, khiến Trung Quốc phải tính toán rất kỹ. Nhật Bản, với vị trí chiến lược nằm ngay phía đông bắc Đài Loan, cũng có thể tham gia khi lợi ích an ninh của họ bị đe dọa. Nếu Mỹ và Nhật can thiệp trực tiếp, chiến trường sẽ thay đổi hoàn toàn, kéo dài thời gian Đài Loan trụ được từ vài tuần lên vài tháng hoặc hơn nữa. Tuy nhiên, không có gì đảm bảo điều này sẽ xảy ra ngay lập tức. Các wargame cho thấy Mỹ cần thời gian để triển khai đầy đủ lực lượng, và đó là lý do vì sao mốc 90 ngày được xem như cột mốc vàng cho khả năng sống sót của Đài Loan. Tổng hợp tất cả những yếu tố trên, bức tranh tương quan lực lượng cho thấy Trung Quốc có đầy đủ tiềm lực để mở một cuộc tấn công lớn, nhưng Đài Loan lại có khả năng biến cuộc tấn công đó thành một cuộc chiến tiêu hao kéo dài. Sức mạnh tấn công của Trung Quốc lớn, nhưng phòng thủ của Đài Loan không hề yếu. Trung Quốc có số lượng tàu chiến khổng lồ, nhưng Đài Loan có địa hình hiểm trở, phòng không tách lớp và hệ thống hầm ngầm được gia cố nhiều năm. Trung Quốc có lợi thế áp đảo trên không, nhưng Đài Loan có khả năng ẩn giấu lực lượng, phòng thủ đa tầng và tinh thần dân tộc mạnh mẽ. Và quan trọng hơn, bất kỳ tính toán nào cũng không thể bỏ qua khả năng can thiệp của Mỹ và Nhật, điều có thể kéo dài chiến tranh thành nhiều tháng, thậm chí hơn. Khi phân tích khả năng Đài Loan trụ được bao lâu, không thể xem xét một cách chung chung. Thời gian tồn tại của một quốc gia trong chiến tranh phụ thuộc trực tiếp vào cách đối phương tiến hành chiến dịch. Trung Quốc có nhiều lựa chọn chiến lược khác nhau và mỗi kịch bản sẽ tạo ra quỹ thời gian khác nhau cho Đài Loan. Việc đánh giá từng kịch bản giúp hình dung một cách rõ ràng hơn về cuộc chiến có thể sẽ diễn ra trên hòn đảo này, cũng như khả năng sống còn của một quốc gia đang đứng ở tuyến đầu của sự cạnh tranh giữa hai cường quốc hàng đầu thế giới.
Mặc dù một cuộc chiến có thể kết hợp nhiều hình thức tấn công cùng lúc, các chuyên gia quốc tế thường gom lại thành 4 nhóm chính, bao gồm phong tỏa, tập kích hỏa lực tầm xa, chiến tranh mạng và đổ bộ toàn diện. Mỗi nhóm có ưu điểm, nhược điểm riêng và mang theo tính toán chiến lược khác nhau từ phía Trung Quốc. Kịch bản đầu tiên và được đánh giá là dễ thực hiện nhất chính là phong tỏa toàn diện. Trung Quốc với lực lượng hải quân và không quân lớn có thể thiết lập một vòng vây quanh Đài Loan bằng tàu khu trục, tàu đổ bộ, tàu tên lửa và máy bay tuần tra. Việc phong tỏa không chỉ nhằm ngăn cản hàng hóa và nhiên liệu vào đảo, mà còn nhằm bóp nghẹt nền kinh tế vốn phụ thuộc nhiều vào thương mại của Đài Loan. Nếu Trung Quốc chỉ muốn gây sức ép Đài Loan đàm phán hoặc gây chia rẽ xã hội nội bộ mà không cần chiến đấu tốn kém, phong tỏa là lựa chọn khả dĩ nhất. Trong tình huống này, thời gian Đài Loan trụ được phụ thuộc vào lượng dự trữ nhiên liệu, lương thực và khả năng duy trì cơ sở hạ tầng. Theo nhiều đánh giá, nếu không có phá vỡ phong tỏa từ bên ngoài, Đài Loan có thể chịu đựng khoảng 60 đến 90 ngày trước khi nền kinh tế và xã hội bắt đầu gặp sự cố nghiêm trọng. Chiến lược phong tỏa cũng giúp Trung Quốc hạn chế tối đa thương vong quân sự, nhưng lại khiến họ dễ bị cộng đồng quốc tế chỉ trích nếu phong tỏa dẫn tới thảm họa nhân đạo. Kịch bản thứ hai là tập kích bằng tên lửa và không kích quy mô lớn, nhằm phá vỡ khả năng chỉ huy và phòng thủ của Đài Loan ngay trong những giờ đầu tiên. Trung Quốc sở hữu hàng trăm bệ phóng tên lửa đạn đạo, tên lửa hành trình tầm xa, có khả năng đánh trúng sân bay, căn cứ radar, trung tâm thông tin, kho nhiên liệu, nhà máy điện, cầu cảng và các mục tiêu chiến lược. Mục tiêu của họ là khiến Đài Loan bị tê liệt, mất khả năng điều khiển lực lượng và buộc phải phòng thủ bị động. Trong những kịch bản mô phỏng, nhiều chuyên gia cho rằng nếu Trung Quốc dùng toàn bộ sức mạnh tên lửa ngay lập tức, không quân Đài Loan có thể mất đi một phần lớn năng lực chỉ trong 3 đến 7 ngày. Tuy nhiên, điều này không đồng nghĩa rằng Đài Loan sẽ sụp đổ. Nhờ hệ thống hầm trú, đường băng phụ, khả năng phân tán máy bay và các cơ sở chỉ huy ngầm, Đài Loan vẫn đủ năng lực duy trì chiến đấu trong nhiều tuần. Dù vậy, đây là kịch bản khiến xã hội trên đảo bị ảnh hưởng nặng nề nhất do hạ tầng dân sự bị tấn công gián tiếp, dẫn tới gián đoạn điện, nước và thông tin. Với kiểu tấn công này, Đài Loan có thể cầm cự khoảng 2 đến 4 tuần nếu không có thêm sự hỗ trợ từ bên ngoài. Kịch bản thứ ba là chiến tranh mạng và chiến tranh thông tin, một phương thức ngày càng được sử dụng trong chiến tranh hiện đại. Trung Quốc có lực lượng mạng hùng mạnh, có khả năng đánh sập hệ thống điện, ngân hàng, giao thông, thậm chí thao túng mạng xã hội để gây hoang mang trong dân chúng. Nếu cuộc tấn công mạng được thực hiện đồng thời với phong tỏa hoặc không kích, hiệu quả gây tê liệt sẽ tăng lên đáng kể. Tuy nhiên, nếu xét riêng lẻ, chiến tranh mạng khó có thể khiến Đài Loan sụp đổ ngay. Đài Loan vốn là trung tâm công nghệ, với nhiều lớp bảo mật cao, hệ thống dự phòng và kinh nghiệm chống lại tấn công mạng nhiều năm. Trong tình huống chỉ có chiến tranh mạng và không có tấn công quân sự trực tiếp, Đài Loan có thể trụ nhiều tháng, thậm chí lâu hơn. Tuy nhiên, cuộc sống thường ngày sẽ bị xáo trộn mạnh, hệ thống hành chính bị trì trệ và lòng tin xã hội giảm sút. Đây là kịch bản làm suy yếu đối phương từ bên trong hơn là đột phá chiến trường, và nó thường được xem như một công cụ hỗ trợ chứ không phải chiến lược chính. Kịch bản thứ tư và cũng là kịch bản được quan tâm nhất là đổ bộ toàn diện. Đây là tình huống nguy hiểm nhất cho cả Trung Quốc và Đài Loan, vì là chiến dịch quân sự lớn nhất mà Trung Quốc phải thực hiện trong hàng chục năm qua và có rủi ro rất cao. Đổ bộ không chỉ bao gồm việc đưa hàng trăm ngàn binh sĩ vượt qua eo biển, mà còn phải mang theo xe tăng, pháo binh, tên lửa, hậu cần, đạn dược và thực phẩm. Việc vận chuyển một lực lượng lớn như vậy trong khi bị tên lửa chống hạm, tàu ngầm và pháo bờ biển của Đài Loan tấn công sẽ tạo ra tổn thất cực kỳ lớn. Thêm vào đó, địa hình Đài Loan với núi non bao quanh, bờ biển dốc và đô thị dày đặc khiến việc chiếm đóng vô cùng khó khăn. Nếu Trung Quốc đổ bộ thành công, họ vẫn phải đối mặt với chiến tranh đô thị kéo dài. Trong các mô phỏng quốc tế, nhiều mô hình cho thấy Trung Quốc có thể chiếm được một số bãi đổ bộ, nhưng bị mắc kẹt trong chiến tranh đô thị kéo dài từ 1 đến 3 tháng, trong khi tổn thất tiếp tế tăng theo cấp số nhân. Trong kịch bản này, Đài Loan có thể trụ được lâu nhất vì chiến tranh đô thị là môi trường phòng thủ tốt nhất cho lực lượng yếu hơn. Khi đặt 4 kịch bản này cạnh nhau, có thể thấy rằng thời gian trụ được của Đài Loan không cố định mà dao động theo tính chất chiến dịch của Trung Quốc. Phong tỏa khiến Đài Loan trụ được 60 đến 90 ngày. Tên lửa và không kích có thể làm suy yếu đảo trong 2 đến 4 tuần. Chiến tranh mạng có thể kéo dài nhiều tháng. Đổ bộ toàn diện lại khiến chiến tranh có thể kéo dài nhiều tháng, nhưng cả hai bên đều đối mặt với thiệt hại khủng khiếp. Chính vì thế, câu hỏi Đài Loan trụ được bao lâu không chỉ phụ thuộc vào sức mạnh quân sự mà còn phụ thuộc vào cách Trung Quốc chọn mở màn chiến dịch, cũng như mức độ can thiệp của quốc tế. Để hiểu rõ hơn về khả năng Đài Loan trụ được bao lâu trong trường hợp bị Trung Quốc tấn công, người ta không thể chỉ dựa vào so sánh lực lượng hay phân tích lý thuyết. Những mô phỏng chiến tranh, hay còn gọi là war game, do các tổ chức quốc tế như RAND, CSIS, Viện Nghiên cứu Chiến lược Quốc tế, Viện Nghiên cứu Chiến lược Đài Loan và các cơ quan quốc phòng Mỹ thực hiện mới là nơi cung cấp cái nhìn sát thực tế nhất. Dù kết quả của mỗi mô phỏng không hoàn toàn giống nhau, nhưng tất cả đều xoay quanh 3 mốc thời gian quan trọng: 72 giờ đầu, 2 đến 4 tuần tiếp theo và giai đoạn 60 đến 90 ngày. Đây là những khoảng thời gian sinh tử quyết định Đài Loan có thể trụ được, Trung Quốc có thể tiến xa tới đâu và liệu Mỹ hoặc Nhật có tham chiến hay không.
Trong 72 giờ đầu tiên, bức tranh chiến trường tập trung chủ yếu vào việc ai kiểm soát bầu trời và ai giữ được khả năng chỉ huy. Các mô phỏng đều cho thấy Trung Quốc sẽ mở đầu bằng một loạt đòn tấn công tên lửa lớn nhất mà khu vực Đông Á từng chứng kiến. Những loạt tên lửa này nhằm vô hiệu hóa đường băng, phá hủy hệ thống radar, làm tê liệt trung tâm chỉ huy và gây khó khăn cho máy bay Đài Loan trong việc cất cánh. Trung Quốc hiểu rằng dù họ có ưu thế quân sự, nhưng nếu để Đài Loan giữ được không quân hoạt động sau 3 ngày đầu, chiến dịch sẽ phức tạp và tốn kém hơn rất nhiều. Trong khi đó, Đài Loan đã dự đoán điều này từ lâu. Họ xây dựng nhiều đường băng dự phòng, đào sâu các hầm trú máy bay trong núi và phân tán hệ thống chỉ huy trên khắp đảo. Chính cách phân tán này giúp họ tránh bị tê liệt hoàn toàn. Các mô phỏng cho thấy không quân Đài Loan dù bị tổn thất nặng vẫn đủ khả năng duy trì các đợt đánh trả lẻ tẻ trong 3 ngày đầu tiên. Các hệ thống phòng không như Patriot, PAC-3 và Skybow cũng đóng vai trò quan trọng trong việc giảm bớt hiệu quả tấn công của Trung Quốc. 72 giờ đầu không quyết định chiến tranh kết thúc, nhưng quyết định chiến tranh kéo dài bao lâu. Nếu Đài Loan giữ được khả năng chỉ huy phân tán và duy trì một phần lực lượng, họ sẽ bước vào giai đoạn tiếp theo với một tư thế phòng thủ chủ động hơn. Từ tuần thứ 2 đến tuần thứ 4 của cuộc chiến, chiến trường bắt đầu thay đổi đáng kể. Lúc này, Trung Quốc buộc phải chuyển từ chiến thuật tấn công tầm xa sang các hoạt động phức tạp hơn như kiểm soát điểm đổ bộ, tấn công mục tiêu chiến lược còn lại, duy trì phong tỏa và bắt đầu đo lường phản ứng quốc tế. Đài Loan trong giai đoạn này tập trung tối đa vào việc bảo toàn lực lượng còn lại, sử dụng tên lửa chống hạm để vô hiệu hóa tàu đổ bộ, tận dụng địa hình đồi núi và đô thị để bào mòn quân đối phương. Nếu Trung Quốc muốn đổ bộ, họ phải chọn một số ít bãi biển thích hợp, vốn đều được Đài Loan gia cố trong nhiều thập kỷ. War Game cho thấy Trung Quốc có thể đổ bộ được quân trong tuần thứ 2, nhưng với tổn thất rất lớn. Một số mô hình cho thấy hàng chục % phương tiện đổ bộ có thể bị phá hủy ngay trong những đợt đầu tiên. Trong khi đó, nếu quân Trung Quốc chiếm được một số điểm trên bờ biển, họ phải đối mặt với mạng lưới phòng thủ tầng lớp và nguy cơ bị tấn công từ các đơn vị nhỏ, linh hoạt của Đài Loan. Đây là giai đoạn mà chiến tranh đô thị trở thành trọng tâm. Với mật độ dân cư cao và hệ thống đường phố phức tạp, chiến tranh đô thị khiến tốc độ tiến quân của Trung Quốc giảm mạnh. Lúc này, thời gian Đài Loan trụ được không chỉ phụ thuộc vào quân sự mà còn vào khả năng duy trì chính quyền, cung cấp dịch vụ cơ bản và giữ vững tinh thần dân chúng. Giai đoạn 60 đến 90 ngày là mốc quan trọng nhất trong mọi War Game, bởi đây là thời điểm thế giới buộc phải đưa ra quyết định về việc có can thiệp hay không. Mỹ và Nhật Bản cần thời gian để tập hợp lực lượng hải quân, không quân và hậu cần trước khi tiến vào một khu vực đang bị tên lửa Trung Quốc bao phủ. Các căn cứ Mỹ tại Nhật và Guam là điểm xuất phát chính, nhưng để triển khai một lực lượng đủ mạnh, họ cần từ 6 tuần đến 3 tháng. Điều này khiến mốc 90 ngày trở thành mục tiêu chiến lược của Đài Loan. Nếu Đài Loan trụ được đến thời điểm này, khả năng Mỹ can thiệp sẽ tăng lên rõ rệt. Khi Mỹ tham chiến, cục diện chiến tranh thay đổi hoàn toàn. Các tàu sân bay, máy bay ném bom tầm xa, máy bay cảnh báo sớm và vệ tinh trinh sát của Mỹ có thể khiến chiến trường chuyển từ việc Trung Quốc áp đảo sang một cuộc chiến tiêu hao, khiến cả hai bên đều thiệt hại nặng nề. Trong nhiều mô phỏng, sự can thiệp của Mỹ khiến Trung Quốc phải kéo dài chiến dịch hoặc rút lui từng phần vì không thể duy trì mức tổn thất cao trong thời gian dài. Ngược lại, nếu Mỹ không can thiệp hoặc chỉ hỗ trợ bằng vũ khí và thông tin, Đài Loan vẫn có thể trụ lâu nhưng áp lực sẽ tăng lên nhanh chóng trong 2 đến 3 tháng. Nhìn tổng thể các mô phỏng, có thể thấy thời gian Đài Loan trụ được phụ thuộc nhiều vào yếu tố tinh thần, hậu cần và sự hỗ trợ quốc tế. Không có mô phỏng nào kết luận rằng Đài Loan sụp trong vài ngày như một số tuyên bố chính trị thường nói. Tất cả các phân tích đều thống nhất rằng, ngay cả trong tình huống xấu nhất, Đài Loan vẫn có thể chiến đấu trong nhiều tuần. Nếu không bị cô lập hoàn toàn và có một phần hỗ trợ từ bên ngoài, cuộc chiến có thể kéo dài nhiều tháng. Trong kịch bản Trung Quốc đổ bộ toàn diện, chiến tranh đô thị có thể kéo dài và khiến việc kiểm soát đảo trở nên gần như bất khả thi trong ngắn hạn. Nếu Mỹ và Nhật tham chiến, thời gian kéo dài hơn nữa và nguy cơ chiến tranh lan rộng ra toàn khu vực là điều khó tránh khỏi. Điều quan trọng nhất ở đây là không có câu trả lời tuyệt đối cho việc Đài Loan sẽ trụ được bao lâu. Chiến tranh luôn chứa đựng yếu tố bất ngờ và không giống bất kỳ mô phỏng nào. Tuy nhiên, từ tất cả phân tích và mô phỏng hiện nay, khoảng thời gian hợp lý nhất mà Đài Loan có thể trụ được khi đối mặt với một cuộc tấn công toàn diện là từ vài tuần đến vài tháng, tùy mức độ hậu thuẫn của đồng minh và cách Trung Quốc chọn tiến hành chiến dịch. Điều này cũng cho thấy bất kỳ cuộc tấn công nào nhằm vào Đài Loan sẽ không phải là chiến dịch nhanh gọn, mà là một cuộc chiến tiêu hao nặng nề với mức độ tàn phá vượt xa mọi tưởng tượng. Khi nhìn lại toàn bộ bức tranh xung đột tiềm tàng giữa Trung Quốc và Đài Loan, có thể thấy rằng mọi phân tích, mọi mô phỏng, mọi dự đoán dù được xây dựng trên dữ liệu rất lớn vẫn không thể nói chính xác điều gì sẽ xảy ra trong thực tế. Chiến tranh không vận hành theo một kịch bản hoàn hảo, nó chứa đựng sự hỗn loạn, bất ngờ và những biến số không ai có thể dự đoán trước. Tuy vậy, những đánh giá chiến lược nghiêm túc trên thế giới vẫn cho chúng ta một khung thời gian tương đối đáng tin cậy. Đài Loan không phải là một mục tiêu dễ bị đánh gục trong vài ngày như nhiều tuyên bố mang tính tuyên truyền thường nhấn mạnh. Ngược lại, nơi đây là một pháo đài tự nhiên với hệ thống phòng thủ được chuẩn bị hàng chục năm, với ý chí dân tộc mạnh mẽ và với sự hỗ trợ tiềm tàng từ các đồng minh có năng lực quân sự hàng đầu thế giới. Từ những mô phỏng chiến tranh lớn, có thể thấy Đài Loan luôn trụ được ít nhất vài tuần, ngay cả trong kịch bản bị tấn công tổng lực bằng tên lửa và không kích quy mô lớn.
Khi bước vào giai đoạn chiến tranh đô thị, thời gian này kéo dài thêm nhiều tuần hoặc nhiều tháng, đặc biệt khi quân đội Trung Quốc buộc phải tìm cách kiểm soát từng khu phố, từng đường hầm và từng điểm chiến lược trong một môi trường mà bên phòng thủ luôn có ưu thế. Trong kịch bản phong tỏa, Đài Loan thậm chí có thể chịu đựng tới 3 tháng trước khi nguồn lực cạn kiệt. Và nếu sự hỗ trợ từ bên ngoài đủ mạnh, cuộc chiến có thể kéo dài lâu hơn, trở thành một cuộc chiến tiêu hao khốc liệt mà chưa chắc bên tấn công đạt được mục tiêu. Một điểm quan trọng khác là sự can thiệp của Mỹ và Nhật. Trung Quốc hiểu rằng nếu chiến tranh kéo dài, khả năng Mỹ tham chiến sẽ tăng dần theo thời gian. Điều này khiến mục tiêu đánh nhanh thắng nhanh trở thành điều cực kỳ khó đạt. Đài Loan chỉ cần sống sót tới mốc 60 đến 90 ngày để thay đổi hoàn toàn cục diện chiến trường. Đây là lý do chính khiến các cuộc mô phỏng luôn chọn mốc thời gian này làm điểm quyết định, bởi tại đó chiến tranh có thể chuyển hướng từ cuộc tấn công áp đảo sang cuộc đối đầu khu vực với sự tham gia của nhiều lực lượng lớn. Điều đáng sợ nhất không phải là thời gian Đài Loan trụ được bao lâu, mà là cái giá con người và kinh tế phải trả nếu chiến tranh xảy ra. Một hòn đảo nhỏ với hạ tầng hiện đại sẽ phải đối mặt với cảnh mất điện, thiếu nước, gián đoạn thông tin, khói lửa khắp nơi và hàng triệu người phải sơ tán. Mọi phân tích dù chi tiết đến đâu cũng không thể thể hiện đầy đủ sự tàn khốc của một cuộc chiến hiện đại. Vì vậy, khi đặt ra câu hỏi Đài Loan trụ được bao lâu, điều mà chúng ta thực sự hy vọng là đáp án ấy sẽ không bao giờ được kiểm chứng trên thực tế. Nếu bạn muốn tiếp tục theo dõi những phân tích sâu sắc, những hồ sơ quân sự nóng nhất và những kịch bản chiến lược được giải mã một cách rõ ràng nhất, hãy nhớ nhấn đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới. Sự ủng hộ của bạn chính là động lực để chúng tôi tiếp tục mang đến những nội dung chất lượng nhất.